Phú Xuân, kinh đô của một triều đại mới. Sau hơn 25 năm binh đao giữa các thế lực Trịnh, Nguyễn và Tây Sơn, non sông thống nhất, trời Nam lại sáng. Dân chúng quỳ dọc đường, đón đoàn ngự giá trở về kinh sư. Nguyễn Phúc Ánh, người từng bôn ba khắp hải đảo và miền Nam, nay trở lại với tư cách là Hoàng đế Gia Long, người đặt nền cho triều Nguyễn, vương triều cuối cùng trong lịch sử quân chủ Việt Nam. Từng bước của lịch sử in xuống đất trời. Trong tiếng chiêng trống tưng bừng, đoàn xa giá tiến vào điện Cần Chánh, nơi cử hành lễ đăng quang long trọng vào ngày 1 tháng 6 năm Nhâm Tuất 1802. Từ đây, nước Đại Việt được thống nhất sau gần 2 thế kỷ phân tranh. Nơi đây, triều Nguyễn chính thức khai sáng một kỷ nguyên mới. Nhà vua bước lên bậc thềm, ánh sáng sớm chiếu rọi khuôn mặt rạng ngời mà chịu nặng suy tư. Chiếu chỉ từ nay, Nguyễn Phúc Ánh chính thức lên ngôi hoàng đế, niên hiệu Gia Long. Thiên mệnh giao vào tay bậc minh quân. Trước ngai vàng, các công thần, những người theo vua từ thuở gian nan, quỳ lạy dập đầu. Lê Văn Duyệt, Nguyễn Văn Thành, Nguyễn Văn Chương cùng các tướng lĩnh được phong tước, ban ấn vàng, ghi nhận công lao khai quốc. Lòng trung nghĩa của họ rực sáng dưới ánh đèn vàng trong buổi thiết triều đầu tiên. Khanh đã chinh Tây, lập nhiều công trạng, nay phong Khâm sai chưởng tả quân Dinh, bình Tây tướng quân. Tạ ơn bệ hạ. Trẫm giao Bắc Thành cho Khanh trấn giữ, chớ phụ lòng dân Bắc. Tất cả họ là trụ cột của triều đại non trẻ. Vạn tuế! Vạn tuế! Vạn vạn tuế! Vạn tuế! Vạn vạn tuế! Nhà vua nhẹ đặt tay lên tấm bản đồ Đại Việt, nơi ông đã gom lại từng mảnh đất đổ nát thành một giang sơn thống nhất. Biên giới tan biến, Bắc, Trung, Nam nay hòa làm một. Khi nhà Thanh ban sắc phong với quốc hiệu Nam Việt, Gia Long đã sửa lại thành Việt Nam để khẳng định chủ quyền và đặt chữ Việt lên trước, tượng trưng cho ý chí độc lập của dân tộc. Ánh sáng cuối ngày soi lên nụ cười nhẹ của vị hoàng đế đầu triều, khởi đầu cho một vương triều kéo dài hơn một thế kỷ, từ năm 1802 đến 1945. Huế sẽ là kinh đô của ngàn năm văn hiến. Trên bờ sông Hương, nơi linh khí đất trời hội tụ, nhà vua khởi dựng kinh thành Huế, giấc mộng đế đô của một nước Việt thống nhất và trường tồn. Mệnh lệnh khởi Năm 1805, vua Gia Long Hạ chỉ khởi công xây dựng kinh thành Phú Xuân, trung tâm chính trị và quân sự của quốc gia vừa thống nhất. Tả Thanh Long, hữu Bạch Hổ, tiền án, hậu trầm đã đủ, bệ hạ. Xây thành vững như núi, để muôn đời không nghiêng đổ. Trên mảnh đất bên bờ sông Hương, hơn 13 vạn dân phu và binh lính ngày đêm miệt mài suốt 4 năm dòng, từ năm 1805 đến 1809, dựng nên tòa thành vĩ đại với chu vi hơn 10 km, tường cao hơn 6 m, dày gần 20 m và hào nước bao quanh bốn phía. Mỗi viên gạch, mỗi khối đá đều kết tinh mồ hôi và ý chí, trở thành biểu tượng của một triều đại mới. Cờ vàng thêu hình rồng tung bay trên đỉnh thành, biểu tượng cho sự hồi sinh của Đại Việt sau hơn 20 năm binh lửa. Thần đẳng tấu, thành đã hoàn tất, dân yên nghiệp, nước yên cương. Khi nghĩ về hậu thế, Gia Long cho dựng Thiên Thọ Lăng trên núi cùng tên, nơi thiên, địa, nhân hợp làm một, hòa giữa sông núi, là chốn an nghỉ vĩnh hằng của người khai sáng triều Nguyễn. Từ miền Trung, nhà vua mở rộng về phương Nam, ông cho đào kênh Vĩnh Tế, nối Châu Đốc với Hà Tiên, dài hơn 80 km, biến vùng biên giới hoang vu thành tuyến giao thông huyết mạch, mở rộng sinh kế cho dân chúng Nam Bộ. Sức dân là gốc, kênh này chẳng chỉ cho quân cơ mà cho dân sinh. Cùng thời gian đó, Bộ Hoàng Việt Luật Lệ, Luật Gia Long được biên soạn và ban hành, đặt nền móng pháp quyền đầu tiên của triều Nguyễn, xác lập trật tự quốc gia thống nhất từ Bắc chí Nam. Một thời kỳ mới mở ra thời kỳ Việt Nam cường thịnh. Thưa bệ hạ, phép nước nay đã định, dân sẽ an cư. Trẫm yên lòng. Nơi đạo trị quốc và tinh thần dân tộc được khắc sâu vào từng viên gạch của kinh thành Huế.
Năm 1803, vua Gia Long đón sứ nhà Thanh bước đầu khẳng định vị thế của một triều đại độc lập. Triều đình Phú Xuân đón Năm sứ nhà Thanh 1803, trong nghi lễ vua trang Gia trọng, Long dâng sớ thể triều hiện Thanh đặt quốc quốc thể hiệu Nam Đại Việt, Việt. nhưng vua Thanh không đồng ý. Từ đó, Gia Long đổi thành Việt Nam là tên gọi chính thức của đất nước thống nhất, Thiên Chào Phú Phụng Quốc gia Trắng tồn Song. tại cho đến ngày nay. Từ buổi triều cống ấy, nước Việt được công nhận chính danh một quốc gia độc lập, nhưng vẫn giữ trọn lễ nghi. Hoàng thượng vạn tuế. Trước đòi hỏi của nước Pháp về việc thi hành Hiệp ước Versailles năm 1787, Votre Majesté, la France souhaite rétablir l'amitié telle qu'elle a été convenue. Hiệp ước ấy chưa từng được thực thi. Nay nước Việt đã thống nhất. Trẫm trọng nghĩa, nhưng chủ quyền không thể trao tay. Nước Pháp đã không thực thi, hiệp ước không có giá trị. vua Gia Long kiên quyết từ chối. Je comprends Votre Majesté. Je rapporterai fidèlement vos Ông paroles hiểu au rằng độc gouvernement de lập la không thể France. dựa vào lời hứa đã không được thực hiện, mà phải được giữ bằng chính sức mạnh nội tại của triều Nguyễn. Gia Long khước từ sự can thiệp, khẳng định thế đứng Đại Việt, tự cường và độc lập giữa thời biến động. Khẩn trương. Năm Gia Long thứ 14, Giữ vững đội hình, 1816, chuẩn bị sau xuất khi phát. thống nhất đất nước và củng cố triều chính, Hãy mang cờ này ra Hoàng Sa. Đất ấy là của Việt Nam. Tuân chỉ, bệ hạ. Vì Hoàng thượng, vì Việt Nam. vua Gia Long cho thủy quân triều Nguyễn ra quần đảo Hoàng Sa để cắm cờ, đo đạc, vẽ bản đồ và tuyên bố chủ quyền quốc gia theo đúng thông lệ quốc tế thời bấy giờ. Theo Đại Nam Thực Lục Chính Biên, Đệ Nhất Kỷ, triều đình Phú Xuân đã sai thủy quân đi Hoàng Sa Kéo để buồm thăm dò lên. đường biển, Đồng dựng lòng cờ ghi kéo. dấu. Đây là lần đầu tiên trong lịch sử Việt Nam hiện đại mà một nhà nước quân chủ có hành động xác lập Vì chủ quyền Việt bằng thực Nam. thi hành chính và quân sự có tổ chức. Vì Hoàng Từ đó, thượng. Hoàng Sa được đưa vào bản đồ quốc gia với tên gọi Hoàng Sa Trừ, vùng lãnh hải thuộc địa phận Quảng Ngãi trấn. Triều Nguyễn sau này, từ Gia Long đến Minh Mạng, tiếp tục duy trì đội Hoàng Sa, Bắc Hải, cử dân binh ra khai thác. Đo hướng Đông Nam ghi vào bản đồ Việt Nam. Tuân lệnh. Mốc đã dựng xong. Thưa tướng quân, khắc chữ Việt Nam lên đá để muôn đời con cháu còn biết nơi này là của tổ tiên ta. Đo đạc và dựng miếu, bia chủ quyền trên các đảo, các tài liệu nước ngoài cùng thời như tập san Le Moniteur Universal, Pháp 1816 và Đoàn hồi binh, ký chú của ý, Jean Baptiste hãy cắm cờ Chayreau lên. cũng ghi lại rằng Hoàng đế Gia Long đã long trọng cắm cờ của An Nam tại quần đảo Paracels, Hoàng Sa để khẳng định chủ quyền của vương quốc. Non sông thống nhất, Biển Đông là mạch sống của nước Việt. Phải giữ lấy như giữ lấy linh hồn của quốc gia. Đừng quên nhấn thích, chia sẻ và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những tập phim tiếp theo của Đại Nam Ngoại truyện. Đại Nam Ngoại truyện kể lại lịch sử theo một cách mới.